Dám tự ý xông vào quỷ tư, không muốn sống sao? Sát thủ Hàn Thiên, người tự ý xông vào quỷ tư là vì chuyện gì? Đừng nói nhảm nữa. Em gái ta, Yên Nhi, có phải bị ngươi giam cầm không? Đây là ngọc bội của Yên Nhi. Quỳ xuống. Diệp Cô Sầm, ngươi là nhị hoàng tử. Đừng nói là ngươi. Tu Trà, trong thiên hạ này ai có thể biết được quỷ tư mà bệ hạ kiêng rẻ nhất lại chính là do điện hạ sáng lập. Ngươi nhận ra ta? 2 năm trước, Nam Đinh tộc Bắc Mang đều đã bị tàn sát hết, còn lại những tù binh này xử lý thế nào? Xin điện hạ chỉ thị. Yên Nhi đừng sợ, chị sẽ đến cứu em tối nay. Vâng. Huyết thù diệt tộc, dù mất cũng không quên. Diệt tộc. Ngươi không phải còn có một em gái sao? Muốn gặp cô ta? Được thôi, nhưng ngươi phải làm một việc cho ta. Ngươi muốn ta gia nhập quỷ tư. Ta muốn người thâm nhập Ninh Vương phủ, giúp ta quyến rũ Diệp Hoài Cẩn. Ninh Vương phủ ứng tuyển nha hoàn, cần phải thi tài năng trước. Thanh Mi, trên bàn này tổng cộng có 17 vị dược liệu, ngươi cần chọn từ đó để kê cho ta một thang phương thuốc dưỡng sinh giải nhiệt. Phan Trọng Ngọ, không biết mạch tượng của nương nương có thể cho xem qua không? Bán biên liên 2 tiền, phục linh 3 tiền, cam thảo quy vĩ mỗi thứ 1 tiền. Còn có hoàng liên 8 phân, đại hoàng 5 phân, thiên hoa phấn 1 tiền 5 phân. Phan tiên sinh thấy thế nào? Ta tuy là nhà công, nhưng lại biết Trạch Lan băng phiến đều là thuốc giải nhiệt tốt. Người đã để lộ ra rồi, Vương phi làm sao có thể giữ người lại? Đuổi ra ngoài đi. Phương thuốc tùy người mà khác. Vương phi đã có mạch hỉ, nếu thêm Trạch Lan băng phiến vào, e rằng sẽ tổn thương thai khí. Không ngờ ngươi lại tỉ mỉ đến vậy. Vương phi quá khen rồi. Hàn Thiên chỉ là tình cờ thôi. Tình cờ sao? Ta thấy ngươi rõ ràng là có ý đồ xấu, có chuẩn bị trước. Vương phi hiểu lầm rồi. Hàn Thiên tuyệt đối không có ý này. Khi bắt mạch, ta đã chú ý đến ngươi. Vết chai trên đầu ngón tay ngươi, đây rõ ràng là thứ mà chỉ người luyện võ mới có. Kẻ nào phái ngươi đến? Nói. Bẩm Vương phi, Hàn Thiên năm xưa gia đình gặp biến cố, bất đắc dĩ bị bán vào ca lâu. Vết chai trên tay này là do luyện đàn lâu năm mà thành. Sao lại có giai điệu giống với khúc nhạc mẫu hậu ta từng tấu đến vậy? Diệp Hoài Cẩn, chẳng lẽ Bắc Mang tộc còn có người? Tấu hay lắm, không biết là khúc nhạc gì. Đa tạ tiên sinh đã khen ngợi. Khúc nhạc này là cổ phổ của Bắc Mang. Hữu sở tư. Nữ nhân kia, ngươi trang điểm kỹ lưỡng, có chuẩn bị trước, rõ ràng là muốn quyến rũ Ninh Vương điện hạ. Nương nương hiểu lầm rồi. Hàn Thiên chỉ cầu được hầu hạ nương nương, không dám có nửa điểm ý đồ bất chính. Hay lắm.
Vậy ngươi hãy tự hủy dung mạo của mình đi. Ta sẽ giữ ngươi lại. Điện hạ, sao người lại đến đây? Vì để nàng giữ cô ta lại mà nàng đã hèn mọn đến mức không tiếc ép cô ta tự hủy dung mạo. Thanh Mi, nàng hà tất phải ép người quá đáng như vậy? Điện hạ, người không thấy đáng ngờ sao? Bắc Mang diệt tộc, cổ phổ thất truyền, cô ta vì sao lại có thể tấu ra khúc nhạc thất truyền? Điện hạ thứ tội, nếu có mạo phạm, Hàn Thiên về sau sẽ không tấu nữa. Không sao, cô đàn rất hay, giống hệt khúc nhạc mẫu phi ta từng đàn. Ta thấy cô ta chính là có ý đồ xấu, cố ý tiếp cận điện hạ. Thanh Mi, ta không tin cô ta là người như vậy. Hơn nữa nàng đang mang thai, bên cạnh cũng cần có người chăm sóc. Hàn Thiên bái tạ điện hạ. Mau đứng dậy. Ngươi đã biết Tấu Hữu Sở Tư, chẳng lẽ có duyên nợ với người Bắc Mang tộc? Bẩm điện hạ, khúc nhạc này là do Hàn Thiên tình cờ nghe được, chỉ vì yêu thích nên đã ghi nhớ lại. 2 năm trước, ta từng tận mắt chứng kiến Bắc Mang diệt tộc, cứ ngỡ cô nương Hàn Thiên cũng giống ta, đã trải qua chuyện đêm đó. Lẽ nào người cứu ta đêm đó là hắn? Chị cẩn thận, có bẫy. Công tử là ai? Vì sao lại giúp ta? Nơi này nguy hiểm, mau đi đi. Tiên Nhi. Nha môn Quỷ Tư, vì ta đã thâm nhập vào Ninh Vương phủ, vương gia cũng nên giữ lời hứa, cho ta gặp em gái. Biểu hiện của ngươi đầy rẫy sơ hở, dựa vào đâu mà đòi thưởng? Vương gia nói vậy là có ý gì? Khi ngươi tự hủy dung mạo, quá mức quyết tuyệt. Sau khi Diệp Hoài Cẩn giúp ngươi thoát hiểm, ngươi lại quá mức nhiệt tình. Ngươi, có phải ngươi đã thích hắn rồi không? Ngươi giám sát ta. Ta cảnh cáo ngươi, ngươi chỉ thuộc về một mình ta. Đừng đối với Diệp Hoài Cẩn có ý niệm vọng tưởng. Ngươi không sợ Ninh Vương có con nối dõi, ảnh hưởng đến việc ngươi tranh đoạt ngôi vị sao? Vậy nên nhiệm vụ đầu tiên của ngươi là... Ta tự biết mình không phải người tốt, cũng không làm được chuyện thương thiên hại lý như vậy. Tiên Nhi, Tiên Nhi, chị là chị của em đây mà. Tiên Nhi, sao em không nói gì vậy? Đừng dọa chị mà. Yên Nhi, ngươi đã làm gì Yên Nhi? Đêm diệt tộc đó, Yên Nhi đã bị kinh hãi. 2 năm nay vẫn luôn ngây dại câm lặng, hoàn toàn dựa vào mật dược của Quỷ Tư để duy trì tính mạng. Nếu ngươi không muốn làm trái lẽ trời, chi bằng ta cũng cho cô ta một sự ra đi nhẹ nhàng. Ngươi thử động vào em ấy xem. Tại sao ta lại không dám động? Ngươi nói cục than hồng này nếu rơi vào người cô ta, có đau đến mức tỉnh lại không? Dừng tay. Sao nào? Đổi ý rồi sao? Ngươi không muốn cô ta mất mạng. Con của Diệp Hoài Cẩn nhất định phải mất mạng. Anh lớn, Yên Nhi vừa rồi diễn có tốt không? Yên Nhi, em hư rồi đó. Em diễn trò lừa người mà em còn không biết xấu hổ sao? Em tại sao phải xấu hổ chứ? Tu Trà Thối còn nói chị đó không phải người tốt. Ta đâu có nói cô ta không phải người tốt đâu. Ta nói cô ta là sát thủ, thích khách, võ công cao cường.
Vậy sát thủ thích khách là người tốt sao? Yên Nhi, nghe anh nói, nếu vung đao về phía kẻ xấu thì hắn là người tốt. Nếu vung đao về phía người tốt thì sao? Vậy thì khác rồi. Nhưng cô ta thật sự là chị của em sao? Sao Yên Nhi một chút cũng không nhớ gì hết vậy? Yên Nhi ngoan, anh lớn nhất định sẽ chữa khỏi bệnh cho em, để em nhớ lại tất cả mọi chuyện trong quá khứ. Được, móc ngoéo. Đóng dấu. Hoàng đế Nam Sở. Hôm nay buổi trà tiệc của chúng ta, trẫm chỉ nói chuyện tình thân, không bàn chuyện quốc sự. Hai huynh đệ các con không cần quá câu nệ. Chờ buổi trà tiệc của phụ hoàng, cô hãy lấy gói thuốc này rắc vào chén trà của Thanh Mi. Nếu không, Yên Nhi có chuyện gì bất trắc thì đừng trách ta. Hàn Thiền ơi, cô cũng nếm thử món bánh ngọt này của Ngự Thiện Phòng đi. Chén trà sâm này ta mang đến cho Vương Phi là được rồi. Để cứu Yên Nhi, ta thật sự phải nghe lệnh Diệp cô Sầm sao? Hại mất mạng đứa bé vô tội sao? Không. Cô không sao chứ? Không bị thương chứ? Điện hạ thứ tội, là do nô tài bất cẩn, chỉ là một chén trà sâm thôi mà, chuẩn bị thêm một phần nữa là được. Trẫm tự thấy tuổi đã cao, tự biết thời gian không còn nhiều, vẫn mong Cẩn Nhi có thể sớm có con nối dõi, để trẫm được bế hoàng tôn. Phụ hoàng long thể khang kiện, nhất định sẽ vạn thọ vô cương. Đa tạ lời vàng của người. Thanh Mi nàng ấy gần đây quả thật đã có dấu hiệu ốm nghén rồi. Cái gì? Ninh Vương Phi, lời Cẩn Nhi nói là thật sao? Tốt quá. Cẩn Nhi, nếu con đã có con nối dõi, vậy thì nên ra dáng phụ vương. Như vậy, trẫm sẽ giao toàn bộ thuế quan vận chuyển đường thủy Giang Nam cho con quản lý. Cái này, trong số các hoàng tử, cũng chỉ có con mới có thể gánh vác trọng trách này. Xin phụ hoàng thu hồi thánh chỉ. Con, Nhi thần hoàn toàn không có tài trị quốc, không thể gánh vác trọng trách này. Một khi thánh chỉ được ban ra, uy tín của Diệp Hoài Cẩn sẽ cao hơn, với ta thì càng khó giải quyết hơn. Hàn Thiên, ngươi muốn phá hỏng đại sự của ta sao? Ta có cách của riêng ta. Hắn ta nên xuất hiện rồi. Phan tiên sinh, nửa đêm dám tư thông với Vương Phi, gan thật không nhỏ chút nào. Hàn Thiền cô nương, xin tha mạng cho chúng tôi. Người mất mạng, bọn họ sống. Bệ hạ khoan đã. Vô lễ. Ngụy công công, một nhạc sư nhỏ bé dám ngắt lời thánh thượng, không muốn sống nữa sao? Nô tài đáng mất mạng, thai nhi trong bụng Thanh Mi không phải hoàng tự, mà là cốt nhục của nô tài. Ngươi nói gì? Nô tài và Thanh Mi thanh mai trúc mã đã sớm tư định chung thân. Cô ấy là bất đắc dĩ mới gả cho Ninh Vương. Điện hạ không phải như vậy đâu. Điện hạ nghe thiếp giải thích. Một nhạc sư nhỏ bé dám làm loạn hoàng tộc, kẻ này đáng chu di cửu tộc ngươi. Chỉ là trẫm không hiểu, vì sao ngươi lại vào lúc này tự vạch trần hành vi xấu xa của mình. Bệ hạ đề bạt Ninh Vương là nhờ niềm vui của Ninh Vương Phi, nhưng thai nhi trong bụng đó lại là nghiệt chủng của nô tài. Nô tài lương tâm bất an, lấy mạng không tha. Chu di cửu tộc, nô tài mất mạng không đáng tiếc. Cầu bệ hạ tha cho mẫu tử Thanh Mi một con đường sống. Hoài Cẩn, ngươi ngay cả việc nhà cũng không xử lý tốt, làm sao gánh vác trọng trách quốc gia? Ngươi quá khiến ta thất vọng rồi. Ta đã hoàn thành nhiệm vụ rồi. Yên Nhi có cứu rồi. Mọi chuyện không đơn giản như vậy. Hỗn xược, không hay rồi. Hắn ta muốn tìm đường tự kết liễu.
Điện hạ, ngài đây là ý gì? Phụ hoàng, Phan Trọng Ngọ tư thông với Thanh Mi, tội không thể tha. Nhưng nhi thần cả gan, xin phụ hoàng tha cho hắn một mạng. Hoài Cẩn, ngươi có biết mình đang nói gì không? Lời phụ hoàng nói, nhi thần sao có thể không biết. Có một khoảnh khắc, nhi thần hận không thể đem hai người bọn họ xử lý thành vạn mảnh, nghiền xương thành tro. Nhưng xét về công, thân là hoàng tử, sao có thể vì chuyện xấu trong nhà mà làm tổn hại quốc uy của nước ta? Còn về tư, nhi thần không biết có nên nói hay không. Ngươi nói đi. Sân viện sâu bao nhiêu? Ngô Đồng khóa Thanh Thu, Thanh Mi, nếu không phải ta mỗi ngày vùi đầu vào thi thư, bỏ bê lạnh nhạt ngươi, thì ngươi sao có thể phạm sai lầm như vậy? Điện hạ, phụ hoàng, nhi thần tình nguyện từ bỏ phong tước, vẫn xin phụ hoàng giơ cao đánh khẽ. Ngươi đang nói gì vậy? Nô tài tội đáng mất mạng, nhưng Ninh Vương lấy đức báo oán, trời đất chứng giám. Vẫn mong bệ hạ duy trì chiếu chỉ ban đầu để bạt Ninh Vương. Phan Trọng Ngọ, ngươi rõ ràng là kẻ tham sống sợ mất mạng, nhưng lại hết lần này đến lần khác làm ra vẻ hào sảng bi tráng. Ngươi đang coi trẫm là kẻ ngốc để đùa dẫn sao? Hay là có ai đang ép buộc ngươi? Trẫm hỏi ngươi lần cuối, rốt cuộc là ai đang ép buộc ngươi? Không ai ép buộc, là nô tài. Là nô tài lương tâm bất an. Lương tâm bất an. Ngụy Công Công, ngươi đi giúp hắn ta nghĩ. Vâng. Bệ hạ, vẫn xin bệ hạ tha cho Thanh Mi. Đều là nô tài, đều là do một mình nô tài làm. Phan Trọng Ngọ, ngươi mà không chịu khai, ta nói chính là Phan Trọng Ngọ này vừa định chỉ điểm hung thủ, sao hắn lại đột nhiên mất mạng rồi? Có người diệt khẩu. Hay lắm, dám lấy mạng người ngay trước mặt trẫm sao? Nghe đồn sát thủ giang hồ có thể dùng ám khí quỷ dị diệt người vô hình. Chỉ là lão nô chưa từng tận mắt chứng kiến. Tốt lắm, đã chưa từng thấy, vậy trẫm sẽ triệu tập Lục Phiến Môn, cao thủ Đông Tây Xưởng và Huyền Kính Ti, tất cả đều gọi đến đây. Hôm nay dù có đào đất 3 thước cũng phải đào ra hung thủ cho trẫm. Người tại sao cứ liếc nhìn về phía đó? Có phải có thứ gì, là thứ gì không thể để người khác thấy sao? Phụ hoàng, Phan Trọng Ngọ này là do con lấy mạng. Ngươi Ngụy Công Công, đây chính là cái ngươi nói lấy mạng người vô hình sao? Tặng ngươi đấy. Diệp Cô Sầm, ngươi thật to gan. Chuyện xấu trong nhà không nên phơi bày ra ngoài, con chỉ là thay tam đệ dọn dẹp rác rưởi mà thôi. Diệp Cô Sầm ơi Diệp Cô Sầm, sao trẫm lại có một đứa con độc ác như ngươi chứ? 7 năm trước, ngươi vì rượu chè phóng túng hại mẫu hậu và linh phi của ngươi cháy mất mạng trong biển lửa. Hoài Cẩn, nó đã quỳ 3 ngày mới bảo vệ được ngươi, mà bây giờ ngươi lại lấy oán báo ơn, sỉ nhục nó. Hay cho cái quỳ 3 ngày, vong ân bội nghĩa. Phụ hoàng làm sao biết được đám cháy ở chùa Hồng Liên năm đó không phải do Diệp Hoài Cẩn tự mình phóng hỏa? Ngươi im miệng cho trẫm. Diệp Hoài Cẩn là do Linh Phi sinh ra, nó ngay cả ngươi cũng phải bảo vệ, sao có thể làm hại mẫu thân ruột thịt của mình chứ? Còn ngươi, trẫm đối với ngươi luôn nhẫn nhịn, ngươi đừng tự rước lấy nhục nữa. Phụ hoàng cần gì nói nhiều, muốn phạt muốn lấy mạng, con chịu là được.
Ai nói trẫm muốn phạt ngươi? Ngươi làm rất tốt. Trẫm không những không phạt ngươi, trẫm còn muốn trọng thưởng cho ngươi. Vài ngày nữa, phái đoàn của Phong Thương Quốc sẽ đến. Trẫm đang có ý định để Diệp Hoài Cẩn cưới công chúa Phong Thương Quốc. Chỉ là nó đã nạp Ninh Vương Phi rồi. Điều này không hợp lý. Ngươi làm loạn như vậy, lại giúp trẫm dọn dẹp chướng ngại. Chúc mừng Hoàng thượng. Phong Thương Quốc thế lực hùng mạnh, nay lại đóng quân ở biên giới, có ý định xâm lược lớn. Lần này, nếu cuộc hôn nhân liên minh này thành công, thì có thể loại bỏ mối họa biên cương, mang lại phúc lợi cho dân chúng. Phải. Diệp Hoài Cẩn, 3 ngày sau, con sẽ hộ tống công chúa vào thành. Con nhất định phải nắm bắt cơ hội, thân thiết với cô ta nhiều vào. Chỉ cần cuộc hôn nhân liên minh thành công, trẫm sẽ giao toàn bộ binh mã 9 quận phía Nam cho con thống lĩnh. Cái này, hổ phù 9 quận này có thể điều khiển trăm vạn đại quân, từ trước đến nay đều do thái tử điều động. Hoàng thượng đối với Ninh Vương thật sự là đặt nhiều kỳ vọng. Hoài Cẩn, đừng làm trẫm thất vọng. Xin phụ hoàng yên tâm, chuyện liên hôn này Hoài Cẩn nguyện ý làm. Nhưng nhi thần còn có lời muốn nói. Con là vì hậu sự của Ninh Vương Phi sao? Trẫm hứa với con, tuyệt đối sẽ không làm khó cô ta. Phụ hoàng hiểu lầm nhi thần rồi. Hoài Cẩn sao có thể vì tư tình mà làm lỡ quốc sự? Vậy con còn do dự điều gì? Nhi thần muốn nói, chuyện liên hôn là để chấm dứt chiến tranh biên giới, vì sinh kế của bách tính và càng vì Giang Sơn xã tắc của phụ hoàng. Được, điều phụ hoàng giao phó, Hoài Cẩn nghĩa bất dung từ. Nhưng Hoài Cẩn làm như vậy tuyệt đối không phải vì thèm muốn ngôi vị hoàng đế. Tốt, rất tốt, vì Giang Sơn xã tắc. Vậy phụ tử chúng ta đồng lòng. Đây là do ngươi tự ý hành động, không chịu hạ độc Vương Phi mà ra hậu quả. Ta không ngờ Phan Trọng Ngọ lại dám lật lọng trước triều đình. Ngươi bây giờ đã biết thủ đoạn của Diệp Hoài Cẩn rồi chứ? Vương gia nói đùa rồi. Chỉ có ngươi và ta mới giỏi mưu kế, không từ thủ đoạn. Diệp Hoài Cẩn không phải người như vậy. Vậy hắn là người thế nào? Ôn nhu như ngọc, khiêm tốn quân tử. Ta bảo ngươi tính kế hắn, giám sát hắn, không phải bảo ngươi yêu hắn, hiểu không? Ngươi đeo chiếc vòng ngọc này vào, sát thủ nhìn thấy ngươi tự nhiên sẽ phối hợp với ngươi. Qua con phố này là đến nơi đã hẹn với Tam công chúa rồi. Điện hạ và Tam công chúa ngắm trăng, tại sao lại phải đưa tôi theo? Liên hôn là đại sự của quốc gia, mà ta lại không hiểu tâm tư con gái, chỉ sợ nói sai lời. Đem ngươi theo bên mình, ta liền có thể yên tâm hơn. Điện hạ cho rằng Diệp cô Sầm ăn nói khéo léo, có thể lấy lòng con gái sao? Thật ra chỉ cần 2 nước ngừng chiến, đó chính là phúc của bách tính. Cho dù cô ta chọn nhị ca, ta cũng sẽ chân thành chúc phúc cho bọn họ. Rõ ràng là huynh đệ ruột thịt, tại sao một người lại cao thượng chính trực, một người lại hèn hạ bị ổi? Sao vậy? Điện hạ cẩn thận. Ngươi, Diệp cô Sầm rõ ràng đã nói là diễn kịch, tại sao lại ra tay tàn độc? Điện hạ cẩn thận. The film was translated and narrated by M Media. Điện hạ, Hàn Thiên, không sao chứ? Rõ ràng là điện hạ bị thương, sao còn đến hỏi ta? Ngươi là người của ta,
Ta nhất định phải bảo vệ ngươi chu toàn. Điện hạ, xin lỗi. Công chúa nghĩ như vậy cũng thật thú vị. Đó không phải Ninh Vương điện hạ sao? Mặc kệ bọn họ. Nhị ca, sao huynh lại ở cùng công chúa? Chuyện này là sao? Ta không biết. Không biết là có ý gì? Ý trên mặt chữ. Vòng tay này của ngươi sao lại giống hệt của ta? Tam công chúa, có lẽ là kiểu dáng tương tự. Ngươi nhận nhầm rồi chăng? Đây chính là vòng tay của ta. Ngươi làm gì vậy? Làm gì sao? Ninh Vương nên hỏi. Nha hoàn nhà mình, vòng tay ta ban cho Diệp Cô Sầm, sao lại đến tay cô ta? Hàn Thiên, chuyện này là sao? Diệp Cô Sầm, ngươi không nên cho ta một lời giải thích sao? Trùng hợp. Được thôi, vậy cái ta ban cho ngươi đâu? Lấy ra đi, cho ta xem nào. Nếu ta lấy ra, công chúa sẽ nghĩ ta thế nào? Ngươi cứ lấy ra trước đi. Đây mới là vòng ngọc công chúa tặng ta. Ta vẫn luôn trân trọng giữ bên mình. Sao lại thế này? Tam công chúa không phân biệt sự thật, vu oan Hàn Thiên thì nên xin lỗi cô ấy. Diệp Hoài Cẩn, ngươi nghiêm túc đấy sao? Là ngươi hiểu lầm trước. Hấp tấp sao? Thì đương nhiên phải xin lỗi Hàn Thiên. Diệp Hoài Cẩn, ngươi bảo ta, một công chúa đường đường chính chính, đi xin lỗi nha hoàn nhà ngươi? Điện hạ, thôi đi. Tại sao lại thôi? Chẳng lẽ công chúa là có thể ức hiếp người sao? Ngươi, hôm nay ta thay công chúa xin lỗi hai vị. Tam đệ vẫn còn bị thương. Ta và công chúa sẽ không làm phiền hai vị nữa. Cũng tốt. Phiền công chúa sau này học thêm lễ nghi, đừng thất lễ nữa. Sau chuyện này, liên minh với Tam công chúa coi như đã đạt được. Ngươi phái hai sát thủ đi, suýt chút nữa làm Hàn Thiền bị thương. Ngươi có biết không? Hai sát thủ gì cơ? Ta chỉ phái một huynh đệ. Cái gì? Kế sách của điện hạ thật cao minh. Sau chuyện này cũng khiến Diệp Hoài Cẩn càng thêm xót xa cho Hàn Thiên. Mũi tên này của thần không làm điện hạ bị thương chứ? Không sao, ta đỡ mũi tên này thay Hàn Thiên. Sự áy náy của cô ta đối với ta sẽ càng sâu sắc hơn. Chỉ là điện hạ không lo lắng Tam công chúa và Diệp Cô Sầm sẽ ngày càng thân thiết sao? Nếu ta liên hôn với Phong Thương Quốc, sẽ phải dựa hơi người khác. Nếu có thể từ miệng Hàn Thiên biết được bí mật lớn của tộc Bắc Mang, Thiên Hạ Cửu Châu này cùng thập phương Chư Quốc, chẳng phải đều là của Diệp Hoài Cẩn ta sao? Vẫn mong điện hạ thực hiện lời hứa, nhanh chóng giúp ta tìm được con gái. Công công cứ yên tâm, chỉ cần công công tận tâm phò tá, nhất định sẽ giúp người cốt nhục đoàn tụ. Đêm qua đã xảy ra một số chuyện ngoài ý muốn. Ngoài ý muốn sao? Chỉ dùng một chiếc vòng tay đã khiến Tam công chúa và Diệp Hoài Cẩn kết oán. Thủ đoạn thật cao minh. Còn nữa, Diệp Hoài Cẩn đỡ tên cho ta cũng nằm trong kế hoạch của ngươi phải không? Những sát thủ đó là người của Diệp Hoài Cẩn. Ý ngươi là Diệp Hoài Cẩn sắp xếp thủ hạ tự làm mình bị thương sao? Khổ nhục kế. Diệp Hoài Cẩn không phải người như vậy. Không phải ai cũng đê tiện như ngươi. Ta không chỉ đê tiện đâu, ta còn rất bị ổi nữa. Em gái của ta thế nào rồi? Nếu ngươi nghe lời, cô ấy sẽ rất tốt. Ta đã đồng ý, ngày mai sẽ đưa cô ấy đi thả diều ở phía Nam Thành. Còn ngươi thì sao? Ngươi cứ tiếp tục đi quyến rũ Diệp Hoài Cẩn đi. Ngươi không cần phải cẩn thận như vậy, ta không sợ đau. Điện hạ là vì cứu tôi nên mới bị thương. Chỉ là tình huống lúc đó quá khẩn cấp, muốn che chắn cho ngươi mau chóng rời đi.
Công tử là ai? Vì sao lại giúp ta? Nơi đây hiểm ác, còn không mau đi. Điện hạ, người không phải lần đầu tiên đỡ tên cho tôi, cũng không phải lần đầu tiên nói những lời này với tôi phải không? Đây là ngọc bội năm đó người đánh rơi, giờ vật đã về chủ cũ. Chỉ là ta không ngờ người cuối cùng lại rơi vào tay Diệp Cô Sầm, còn giúp hắn hại ta. Hàn Thiên lấy oán báo ân, không còn mặt mũi gặp lại điện hạ. Vẫn xin điện hạ ban cho Hàn Thiên một sự ra đi. Nếu ta oán ngươi, sao lại giữ ngươi đến bây giờ chứ? Chỉ là ta không hiểu, Diệp Cô Sầm có thù hận sâu sắc với ngươi, vì sao ngươi còn giúp kẻ ác làm điều sằng bậy, nghe theo lệnh hắn? Em gái của tôi đang trong tay hắn, hắn lấy tính mạng của em gái ra uy hiếp. Em gái của ngươi? Phải, cô ấy tên là Yên Nhi, là vũ nữ được tộc trưởng của chúng thần công nhận. Chính là đêm đó, cô nương mà ta liều mạng muốn cứu, hóa ra người nắm giữ bí mật Bắc Mang không phải Hàn Thiên, mà là em gái của cô ấy. Ngươi yên tâm, ta nhất định sẽ tìm cách cứu Yên Nhi ra, để các ngươi thoát khỏi ma chảo của Diệp Cô Sầm. Chỉ là quỷ tư này canh phòng nghiêm ngặt, muốn cứu Yên Nhi còn cần thiên thời địa lợi. Ngày mai, thành Nam. Yên Nhi chậm một chút, anh lớn. Sao anh không dẫn Tu Trà bọn họ đến đây? Yên Nhi không phải đã nói không thích những người múa đao múa thương sao? Yên Nhi ngoan, anh rời đi một lát. Yên Nhi ở đây ngoan ngoãn đợi ta được không? Yên Nhi sẽ không rời đi đâu. Chi bằng nhân lúc này cứu Yên Nhi đi. Anh lớn, cứu ta. Xem ra chủ nhân quỷ tư cũng chỉ đến thế mà thôi. Anh ơi, cứu ta. Yên Nhi, em không sao chứ? Anh lớn, anh chảy nhiều máu như vậy, có đau không? Anh không đau, chỉ cần Yên Nhi không sao là tốt. Nói, ai phái ngươi đến? Về nói với chủ nhân của ngươi, muốn cứu Yên Nhi, cứ để cô ta ở lại quỷ tư. Cô ta trúng miêu cổ, rời khỏi ta 3 ngày cũng không sống nổi. Yên Nhi trúng miêu cổ. Yên tâm, ta sẽ nghĩ cách. Diệp Hoài Cẩn, ngươi nói lại lần nữa xem. Ngươi muốn xin trẫm Long Tủy Đan sao? Đúng vậy. Kính xin phụ hoàng ban Long Tủy Đan cho Nhi thần. Ngươi muốn Long Tủy Đan cứu mạng ai? Người thân. Ngươi có người thân nào mà trẫm không biết sao? Không phải người thân của Nhi thần. Hôm nay Nhi thần đến xin thuốc cho Hàn Thiên. Hàn Thiên, ngươi nói chính là cô ta sao? Ngươi lại muốn vì một thị nữ ép trẫm giao quốc bảo sao? Hàn Thiên cô ấy không phải thị nữ, cô ấy rất quan trọng đối với Nhi thần. Người đó, trẫm một lòng tác hợp ngươi với Tam công chúa. Ngươi lại dám cùng một thị nữ tư thông? Ngươi làm như vậy là muốn chọc tức mất mạng trẫm sao? Nhi thần không tư thông với cô ấy. Nhi thần muốn đường đường chính chính cưới Hàn Thiên làm phi. Hồ đồ. Ta và Hàn Thiên là thật lòng. Kính xin phụ hoàng tác thành. Người đã nghĩ kỹ chưa? Ngươi nếu cưới Hàn Thiên, chính là đem tất cả những điều này dâng hết cho Diệp Cô Sầm. Những ngày này, Nhi thần cũng đã suy nghĩ rất nhiều. Cái gì mà thiên thu đại nghiệp, bách tính phúc lợi, đối với ta mà nói, điều đó có thực sự quan trọng không? Huống hồ gì, nhị ca tài năng gấp trăm lần ta. Phụ thân chỉ cần hơi kiềm chế một chút, nhất định có thể làm nên đại nghiệp. Ngụy Khanh, đưa Hoài Cẩn vào đây nói chuyện. Vâng.
Ninh Vương gia, mời. Đợi ta. Nước cờ này Diệp Hoài Cẩn đi. Là ngươi dạy sao? Đây không phải là điều ngươi mong muốn sao? Ta là bảo ngươi quyến rũ hắn, chứ không phải bảo ngươi gả cho hắn. Xin lỗi, ta đã không kiểm soát tốt độ nóng. Nhiệm vụ của ngươi có thể kết thúc rồi. Ta có thể cho ngươi đoàn tụ với Yên Nhi. Ta đã không cần ngươi nữa rồi. Ngươi không cứu được Yên Nhi đâu, nhưng Long Tủy Đan thì có thể. Ta không cho phép ngươi gả cho hắn, nghe rõ chưa hả? Sao vậy? Không nỡ sao? Các ngươi có phải là đã làm chuyện phòng the rồi không? Diệp Hoài Cẩn có ơn cứu mạng với ta. Ngươi bị hắn lừa rồi biết không? Diệp Cô Sầm, ngươi làm gì vậy? Xin lỗi nhé, có chút thất lễ rồi. Lần sau ta sẽ không như vậy nữa. Không có lần sau đâu. Hoàng thượng giá lâm. Trẫm đã đồng ý ban hôn cho Diệp Hoài Cẩn và Hàn Thiên. Phụ hoàng, xin người hãy thu hồi mệnh lệnh. Vì sao? Bởi vì phụ hoàng còn chưa biết thân phận thật sự của Hàn Thiên. Phụ hoàng cho rằng Diệp Hoài Cẩn có thể cưới một nữ sát thủ cấu kết với quỷ tư sao? Diệp Hoài Cẩn, lời hắn nói là thật sao? Phụ hoàng minh xét, Hàn Thiên ôn nhu lương thiện, tuyệt đối không thể là nữ sát thủ nào cả. Tiểu vương gia nói không sai, Hàn Thiên quả thật là sát thủ, và cũng quả thật cấu kết rất sâu với quỷ tư. Mùa thu năm Quý Sửu, kẻ cướp ngân khố Giang Hạ, nữ phỉ đó chẳng lẽ chính là ngươi? Đúng vậy. Còn nữa, năm ngoái người cướp pháp trường Kinh Bắc cũng là ta. Còn có Lưu Thượng Thư nuốt mực tự kết liễu, cũng là ta ép mất mạng. Vậy thì ngươi vì sao lại muốn trước mặt trẫm tự phơi bày tội ác? Điều này lại là vì sao chứ? Hoàng thượng, xin người hãy cho phép ta nói vài lời với vương gia. Được. Diệp Cô Sầm, nếu ngươi muốn mất mạng cả đám, bây giờ ta cho ngươi hai lựa chọn. Thứ nhất, từ bỏ ngôi vị hoàng đế, ngay lập tức cút khỏi kinh thành. Mọi tội lỗi ta sẽ gánh một mình. Còn thứ hai thì sao? Ta sẽ nói với hoàng thượng, ngươi chính là chủ nhân của quỷ tư. Nói cho hắn biết tất cả, bao gồm cả chuyện trên giường của chúng ta sao? Ta không ngại. Bẩm hoàng thượng, cướp ngân khố, cướp pháp trường, còn có vụ án của Lưu Thượng Thư, đều là Diệp Cô Sầm bảo thần làm. Còn nữa, Diệp Cô Sầm bảo thần lẻn vào Ninh Vương phủ, quyến rũ Diệp Hoài Cẩn, âm mưu tranh đoạt ngôi vị của hắn. Diệp Cô Sầm, những lời Hàn Thiên nói đều là thật sao? Phải thì sao? Diệp Cô Sầm, mấy năm trước ở chùa Hồng Liên, trẫm đã nương tay với ngươi, không ngờ lại nuôi ra cái thứ như ngươi. Xài lang vong ân bội nghĩa. Thần đã nói rất nhiều lần rồi, vụ án chùa Hồng Liên còn có ẩn tình khác. Nhưng 7 năm qua, ngươi chưa từng tin thần, còn ngược lại nói thần hãm hại mẫu hậu của thần. Thần tranh đoạt hoàng vị chính là vì minh oan, tìm ra hung thủ thật sự. Chỉ vì điều này mà ngươi lại cấu kết với quỷ tư sao? Phải, hoàng thượng không phải cấu kết. Diệp Cô Sầm chính là chủ nhân của quỷ tư. Diệp Cô Sầm, chẳng lẽ điều này cũng là thật sao? Phải thì sao chứ? Bắt lấy, bắt hắn lại cho trẫm. Dừng tay. Bệ hạ e rằng đã nhầm rồi. Ta mới là chủ nhân của quỷ tư. Diệp Cô Sầm,
Hắn chẳng qua chỉ làm việc cho ta mà thôi. Tam công chúa đừng nói đùa. Ai đùa với ngươi? Ta vượt ngàn dặm xa xôi đến Nam Sở, có vẻ như đến để đùa dẫn sao? Số quan ngân đó vốn dĩ chính là cống nạp tế tệ của nước ta. Ta đã lấy đi trước thời hạn rồi. Cướp pháp trường cũng là để giải cứu thương nhân nước ta, tránh để hoàng đến nhà ta không vui, khiến các người thầy chất triệu người. Tam công chúa, trẫm nể ngươi là khách quý, mới đối với ngươi nhẫn nhịn hết lần này đến lần khác. Nếu ngươi còn nói như vậy với trẫm, đừng trách trẫm không nể mặt. Lão hoàng đế ơi lão hoàng đế, ta thấy ngươi thật sự đã lú lẫn rồi. Ngay cả chiến báo tiền tuyến ngươi cũng không xem sao? Cái gì? Bệ hạ, bệ hạ, có chuyện lớn rồi. Bệ hạ, hôm qua đại quân Phong Thương Quốc áp sát biên giới, quân ta sợ hãi không dám chiến đấu, suốt đêm hàng vạn người đầu hàng địch. Tam công chúa, ngươi xem tình hình hiện tại này, còn có cơ hội hòa giải không? Phí lời, bổn công chúa chuyến này đến chẳng phải là đề nghị hòa sao? Lưu thượng thư đó vốn dĩ chính là gian tế của nước ta. Hắn tham ô khoản tiền lớn, tư lợi quá nặng, ta mới tiện tay lấy mạng. Nếu đã nói như vậy, quỷ tư của ngươi xâm lược nước ta là để hai nước hòa hảo sao? Nếu không thì sao? Ngươi nghĩ kỹ đi, tại sao nhiều năm như vậy các ngươi đều không làm gì được quỷ tư? Nếu đã nói như vậy, sao ngươi không nói sớm cho trẫm biết? Bổn công chúa làm gì? Vẫn chưa đến lượt ngươi đề nghị. Nếu ta là ngươi, ta nhất định sẽ trọng thưởng Diệp Cô Sầm. Dù sao hắn cũng là phu quân do bổn công chúa đích thân chọn lựa. Đừng đợi đến khi núi sông sụp đổ, ta sẽ lột long bào của ngươi. Nhìn cái gì mà nhìn? Nữ nhân này, ngươi cẩn thận cho ta đấy. Không ngờ lại là Tam công chúa đã giúp ta giải vây trước mặt phụ hoàng. Ta là người rất đơn giản, ngươi giúp ta lật ngược tình thế, ta sẽ giúp ngươi kế vị. Ai cũng đừng hòng ảnh hưởng đến đại kế của chúng ta. Hôm nay ở đại điện, ngươi thật sự quá ý thế hiếp người rồi. Bổn công chúa chính là muốn ý thế hiếp người đấy. 3 ngày sau, ta còn muốn lão hoàng đế sắp xếp cho chúng ta một buổi hôn lễ long trọng. Hắn muốn nghị hòa thì phải ngoan ngoãn nghe lời. Ngươi không sợ Diệp Hoài Cẩn sẽ gây rối sao? Điện hạ, Yên Nhi bị người ta bắt đi rồi. Có một thích khách bịt mặt mặc đồ đen đã bắt Yên Nhi đi và đi về phía cổng thành rồi. Mau! Vu nữ của Bắc Mang, ta đã mang đến cho ngài. Yên Nhi đừng sợ, anh đến để giúp em báo thù. Ta vẫn không hiểu, một đứa trẻ nhỏ như vậy có thể liên quan đến bí mật gì chứ? Ngụy công công, ngươi có biết 2 năm trước phụ hoàng vì sao lại diệt tộc Bắc Mang không? Ngươi có biết người tộc Bắc Mang có rất nhiều thợ khéo, đặc biệt giỏi thuật chế tạo hỏa dược không? Ta từng nghe mẫu phi nói, đại tướng tiền triều đã giấu một lô hỏa khí có uy lực cực lớn trong một hang động. Ai có thể có được chúng thì có thể uy chấn tứ hải, thống nhất thiên hạ. Nói như vậy, năm đó Linh Phi là biết bí mật này, nhưng bà ấy không chịu nói cho ta biết, còn nói muốn giữ bí mật này mãi mãi trong lòng. Cho nên ngươi liền ở chùa Hồng Liên phóng hỏa thiêu mất mạng mẫu thân của mình, tiện tay đổ tội cho Diệp Cô Sầm. Ai bảo năm đó phụ hoàng sủng ái hắn như vậy? Ngươi vì muốn tìm được lô hỏa khí này liền đặt mồi nhử trên người Hàn Thiên, từng bước dụ cô ta vào bẫy, cho đến khi người phát hiện người biết bí mật không phải Hàn Thiên. Cô bé mới là vu nữ thật sự của tộc Bắc Mang. Ta đoán ngày tộc Bắc Mang bị diệt, tộc trưởng sợ bí mật bị tiết lộ, khiến cô ấy mất trí nhớ. Cũng may Hàn Thiên tin tưởng ngươi, nếu không thì ngươi làm sao biết được vu nữ lại ẩn náu trong quỷ tư. Ngày mai để Diệp Cô Sầm phải chịu tội,
Ngươi đã không tiếc tự hủy hoại bản thân, nhưng mà Phụ Hoàng cũng không làm gì được. Tam công chúa kiêu ngạo hống hách đó, xem ra chỉ có thể mạo hiểm lấy mạng địch. Không ổn. Nếu Tam công chúa mất mạng ở Nam Sở, hai nước tất sẽ giao chiến. Đến lúc đó nhất định sẽ sinh linh đồ thán. Không phải Tam công chúa, là Diệp Cô Sầm. Chỉ cần Diệp Cô Sầm mất mạng, mọi chướng ngại đều sẽ được quét sạch. Nhưng mà Hàn Thiên, ta không muốn để ngươi mạo hiểm nữa. Điện hạ, mạng này của Hàn Thiên là do điện hạ cứu. Huống hồ điện hạ đối với ta kính trọng yêu mến, những điều này không cần nói. Vậy ngươi định khi nào ra tay? Nỗi lo duy nhất của ta bây giờ là em gái của ta vẫn còn trong tay Diệp Cô Sầm. Người sao vậy, điện hạ? Yên Nhi cô ấy đã không còn nữa rồi. Người nói gì? Hôm nay ta phái người đến Quỷ Tư, vốn muốn lấy Long Tủy Đan để cứu Yên Nhi rời đi, nhưng ai ngờ ta lại thấy Diệp Cô Sầm tự tay lấy mạng cô ấy. Làm sao có thể? Mấy ngày trước ta ở Nam Sở, rõ ràng thấy hắn liều mạng bảo vệ Yên Nhi. Bây giờ hắn vì sao lại muốn lấy mạng Yên Nhi? Ta đoán hắn có ý đồ với ngươi, lấy Yên Nhi ra uy hiếp. Hôm nay Phụ Hoàng ban hôn cho chúng ta, ngươi lại kiên quyết như vậy. Hắn tức giận đến hóa thẹn, liền ra tay độc ác với Yên Nhi. Không thể nào. Không thể nào đâu. Đây không thể là sự thật. Yên Nhi. Vậy người vì sao không nói sớm cho ta biết? Xin lỗi, ta sợ người quá đau lòng. Yên Nhi. Tu Trà. Tu Trà ơi. Tu Trà. Tu Trà ơi. Ân oán giữa ngươi và ta, cần gì phải làm khó quân sư? Ngươi điên rồi sao? Kiếm này là vì tộc nhân của Bắc Mang ta. Hàn Thiên, ngươi nghe ta giải thích. Kiếm này chính ngươi đã ép ta quyến rũ Diệp Hoài Cẩn. Nếu ta nói ta vô cùng hối hận đã phái cô trà trộn vào Ninh Vương phủ, cô có tin không? Nhát kiếm này là ngươi đã chiếm đoạt thân thể của ta. Không phải chiếm đoạt, là ta đã yêu cô. Ngươi cũng xứng nói ra từ đó sao? Trước đây ta luôn nghĩ rằng những người như chúng ta không xứng đáng có được tình cảm. Ta vì mẫu thân mà rửa oan, ngươi vì em gái mà cầu xin mạng sống. Tất cả đều là một lũ cáo già, chẳng qua là lợi dụng lẫn nhau. Ngươi không nhìn lầm đâu. Nhưng sau này thấy cô và Diệp Hoài Cẩn chung sống, ta đã phát hiện ra một cô gái khác và một bản thân xa lạ. Ta bắt đầu hối hận vì đã để cô đi quyến rũ hắn, để cô ghét bỏ và hận ta. Hắn ta đang lợi dụng ngươi. Ta nợ hắn một mạng. Hàn Thiên. Hàn Thiên, đừng. Ngươi sẽ hối hận đấy. Hàn Thiên, ngươi vẫn chưa hiểu ra sao? Năm đó cứu ngươi là điện hạ. Diệp Hoài Cẩn chẳng qua là đã mạo nhận thân phận. 2 năm trước, Diệp Hoài Cẩn đã tấu trình rằng tộc Bắc mang mưu phản. Phụ Hoàng đã lệnh cho ta dẫn quân đi tiêu diệt. Do Diệp Hoài Cẩn làm giám quân, điện hạ không muốn lấy mạng vô tội vạ, vốn định phái cao thủ Quỷ Tư để giải cứu họ. Nhưng mà sự giám sát của Diệp Hoài Cẩn quá chặt chẽ, điện hạ đành phải tuân chỉ hành pháp. Ngày đó ta ở trong căn nhà cũ đã chú ý đến cô và Yên Nhi. Ta đoán rằng ban đêm cô nhất định sẽ đến cứu mọi người, nhưng Diệp Hoài Cẩn đã mai phục sẵn ở đây.
Hắn muốn lấy mạng sạch tất cả người Bắc Mang, không chừa một ai. Thế là ta cải trang che mặt, thoát khỏi sự giám sát của Diệp Hoài Cẩn, muốn ngăn cô rơi vào bẫy. Nhưng cuối cùng vẫn chậm một bước. Khi ta đến nơi, cô đã rơi vào vòng vây trùng điệp. Nhưng cô vẫn cố gắng hết sức tìm mọi cách để cứu Yên Nhi. Nhưng lúc đó tình hình khẩn cấp, ta chỉ có thể bảo vệ cô thoát đi, rồi để Tu Trà tìm cách đi cứu Yên Nhi. Điện hạ đã đợi ngươi 2 năm, ngươi mới biết được Yên Nhi đang ở Quỷ Tư. Ngươi nghĩ những lời quỷ biện này của ngươi ta sẽ tin sao? Lúc đó ngươi hỏi ta công tử là ai, vì sao lại giúp ta? Ta đáp, nơi này hiểm nguy, mau đi đi. Sau đó Yên Nhi khóc thét. Ngươi chỉ có thể bỏ chạy thoát thân. Tình cảnh này có phải hay không? Cảnh tượng này những người có mặt đều đã tận mắt chứng kiến. Tại sao ta phải tin là ngươi đã cứu ta? Lúc đó ngươi đi vội vàng, để lại một miếng ngọc bội hình bán nguyệt trên chiến trường. Đáng tiếc lại bị Diệp Hoài Cẩn nhặt được. Thì ra người cứu ta thật sự là ngươi. Vậy nên ngươi đừng tin hắn nữa, được không? Nếu không phải ngươi đã lấy mạng Yên Nhi, ta suýt nữa đã tin lời ngươi rồi. Biến đi. Sao có thể chứ? Diệp Cô Sầm hắn mất mạng rồi, sao hắn lại đột nhiên mất mạng chứ? Phụ hoàng bớt đau lòng. Nhị đệ bị ám sát thảm khốc, Hoài Cẩn đau đớn mất đi huynh đệ. Nhưng kế sách hiện tại, ngoài việc lo liệu tang lễ, hôn ước của Tam công chúa mới là điều khó giải quyết nhất. Ta có thể gả cho ngươi, nhưng ngươi phải đồng ý với ta một điều kiện. Công chúa cứ nói giao ra hung thủ đã lấy mạng Diệp Cô Sầm. Lời này là thật sao? Tuyệt đối không đùa. Khi nào ngươi giao ra hung thủ, ta sẽ gả cho ngươi lúc đó. Tam công chúa, ngươi thật sự làm khó ta rồi. Hung thủ đã sát hại Diệp Cô Sầm này chính là cô ta. Ngươi tại sao lại lấy mạng hắn? Dễ dàng như vậy đã bán đứng ta rồi sao? Ngươi không sợ ta nói ra sự thật sao? Còn có ẩn tình gì nữa? Diệp Cô Sầm quả thật là do ta lấy mạng, nhưng kẻ chủ mưu thực sự đứng sau là Diệp Hoài Cẩn. Tại sao ta phải lấy mạng Diệp Cô Sầm? Nếu ta lấy mạng hắn, thì tại chùa Hồng Liên 7 năm trước, tại sao ta lại phải bảo vệ hắn? Ta thậm chí có thể nhường hoàng vị cho hắn, không có lý do gì cả. Vậy hắn mất mạng vì cái gì? Đêm qua Yên Nhi trúng độc phát tác, Hàn Thiên vì quá tức giận mà sinh hận, lỡ tay mất mạng. Diệp Hoài Cẩn, ngươi không phải rất yêu Hàn Thiên sao? Ngươi không bao che cho cô ta, mà ngược lại còn bán đứng cô ta. Tam công chúa, trước đại nghiệp, chút tư tâm này của ta có đáng là gì? Huống hồ, ngươi chẳng phải cũng là người như vậy sao? Diệp Hoài Cẩn, ngươi đúng là rất giỏi diễn kịch đấy. Bây giờ mới biết thì có hơi muộn rồi đấy. Diệp Cô Sầm một lòng trung thành với ngươi, vậy mà ngươi lại diệt mất mạng hắn. Có hối hận không? Đúng rồi, Yên Nhi cũng không phải do Diệp Cô Sầm diệt mất mạng, mà là bản vương đây. Diệp Hoài Cẩn, ta nhất định sẽ xử lý ngươi thành vạn mảnh. Tam công chúa, lời của ta đã nói xong rồi, ra tay đi. Diệp Cô Sầm, ta biết ngay ngươi chưa mất mạng. Không sai, là kế sách do ta và Hàn Thiên sắp đặt. Nếu không thì ai sẽ xử lý kẻ này? Nếu không phải ngươi đã lấy mạng Yên Nhi,
Ta suýt nữa đã tin lời ngươi rồi. Đừng lấy mạng anh lớn. Chị, em đã nhớ ra tất cả rồi. The film was translated and narrated by M Media. Yên Nhi, may nhờ có anh lớn đã cho em mặc nhuyễn giáp. Anh ấy đã cứu em một mạng. Anh ấy còn cho em ăn long tủy đan nữa. Thì ra bấy lâu nay là ta đã trách lầm huynh. Bây giờ đừng nói những chuyện này trước. Bây giờ là phải phản công lấy mạng Diệp Hoài Cần trước. Những chuyện khác sau này hãy nói. Chúng ta chi bằng lấy gậy ông đập lưng ông. Có lẽ chúng ta còn có một người giúp đỡ. Diệp Hoài Cần, món nợ giữa chúng ta đã đến lúc phải tính toán rõ ràng. Vậy thì xem ngươi có bản lĩnh đó không. Bảo vệ Diệp cô Sầm. Lão thái giám này lại lợi hại đến vậy. Ngụy Công Công, đó là thân phận ẩn mình trong cung của hắn. Thân phận thật sự của hắn chính là Tịch Tà kiếm đệ nhất thiên hạ năm xưa, Lộc Hàn. Diệp cô Sầm, bộ kiếm pháp này có phải rất quen thuộc không? Vụ án ở chùa Hồng Liên 7 năm trước cũng là Ngụy Công Công làm thay ta. Diệp Hoài Cần, ta muốn lấy mạng ngươi 7 năm rồi. Diệp cô Sầm, ngươi cứ an phận, là một vương gia không tốt sao? Tại sao cứ phải bám giết lấy ta? Vốn dĩ Thanh Mi sinh con ra, ngôi vị hoàng đế sẽ là của ta. Thế nhưng ngươi cứ nhất định phải phái cô ta đến để tính kế ta. Ngươi có tư cách gì mà nhắc đến Thanh Mi? Ngươi sớm đã biết cô ta tư thông với nhạc sư, vậy mà lại muốn mượn giống để đoạt vị. Sau khi thấy sự việc bại lộ, lại lấy mạng cô ta diệt khẩu. Nhưng ngươi làm chuyện nào có thể thoát khỏi mắt của quỷ tư? Vậy thì sao chứ? Giúp ta lên ngôi hoàng đế, đó là phúc phận của Thanh Mi. Được, vậy ta hỏi ngươi một câu. Trên mắt cá chân phải của Thanh Mi có một vết bớt màu xanh không? Tên nội gián gian tế nhà ngươi điều tra cũng khá kỹ lưỡng đấy, nhưng không còn ý nghĩa gì nữa. Ngụy Công Công, vì sao lại lấy mạng ta? Tiểu Quyên chính là tên xúc sinh này đã khiến cha tự tay lấy mạng con. 2 ngày trước chúng ta còn có một người giúp. Đêm qua Hàn Thiền cô nương lúc này hẹn ta gặp mặt. Là có chuyện gì? Ta có 2 bức họa ở đây, xin tiền bối xem qua. Tiểu Quyên, trước khi tiền bối tu luyện Tịch Tà kiếm pháp đã gửi gắm Tiểu Quyên cho Phú Thương, nhưng không ngờ Phú Thương gặp biến cố, Tiểu Quyên cũng từ đó bặt vô âm tín. Cô ấy bây giờ ở đâu? Tiền bối đừng vội. Có khả năng nào người tiền bối muốn tìm chính là cô ấy? Thanh Mi, không thể nào. Người đang nói bậy bạ gì vậy? Tiền bối không cần vội kết luận, chỉ cần suy nghĩ kỹ xem trên người con gái có dấu vết gì để nhận dạng không? Ta nhớ rồi, trên mắt cá chân phải của Tiểu Quyên có một vết bớt màu xanh. Vụ án cũ này rõ ràng đã vương vấn trong lòng ngươi nhiều năm. Vì sao ngươi lại dễ dàng tha thứ cho Ngụy Công Công như vậy? Tịch Tà kiếm nửa đời cô độc, làm tay sai cho kẻ ác, lại có gì khác với xác sống biết đi. Hắn và Diệp Hoài Cẩn vốn dĩ nên là những bậc kiệt xuất phong hoa tuyệt đại, nhưng một người thì ngu muội cố chấp, một người thì mưu tính đủ đường, cuối cùng lại rơi vào kết cục như vậy. Xem ra thật sự khiến người ta phải thở dài. Ngươi không thấy họ rất giống chúng ta sao? Trong khoảnh khắc đó, lương tri đã chiến thắng hận thù, xé toạc lớp da quỷ dữ. Bây giờ đại cục đã định, ân oán xưa được hóa giải. 7 năm qua của ngươi cũng coi như là đã đợi được mây tan trăng sáng rồi. Không phải ta, mà là chúng ta. Hai người sao lại ngắm trăng mà không rủ ta? Lại đây, Yên Nhi ngoan. Hôm nay là lỗi của anh. Lần sau anh đảm bảo sẽ dẫn em ra ngoài chơi mỗi ngày, được không? Thế thì còn tạm được.
Đúng rồi, Yên Nhi, em thật sự nhớ ra. Nơi cất giấu bí mật hỏa khí của gia tộc chúng ta rồi sao? Vâng, nhưng anh lớn bảo em hãy quên nó đi. Mãi mãi không bao giờ nhớ lại. Như vậy thì thế gian sẽ bớt đi một phần dã tâm, thêm một phần an yên. Vậy chúng ta móc ngoéo nhé. Nào, móc ngoéo, móc ngoéo.